Nga nói là việc Anh hỗ trợ hỏa tiễn mới cho Ukraine là đổ thêm dầu vào lửa. Vào hôm thứ Hai, ngày 24 tháng 8, thì chính phủ Nga tuyên bố rằng quyết định của Anh Quốc trong việc chuyển giao cho Ukraine thông tin mật về các linh kiện để chế tạo hỏa tiễn hành trình tầm xa Scud do Anh Quốc sản xuất sẽ đổ thêm dầu vào lửa và bị Moscow nhìn nhận theo hướng là cực kỳ lên án. Thủ tướng Anh Quốc là Andy Burnham đã đến thủ đô Kiev vào hôm thứ Hai, là chuyến công du ngoại quốc đầu tiên kể từ khi nhậm chức, với kế hoạch là công bố gói hỗ trợ của Anh Quốc nhằm để giúp cho chính phủ Kiev tăng cường năng lực sản xuất hỏa tiễn tầm xa trong nước. Khi được hỏi về chuyến thăm và sự hỗ trợ này, thì người phát ngôn của Điện Kremlin Dmitry Peskov cáo buộc Anh Quốc đang làm mọi cách để ngăn cản tiến trình hướng tới hòa bình trong tương lai.